cái bond nó rất là mạnh. Hợp lý. Nó Nghe make sense. nó cực kỳ lớn ấy. Thế nên là chính vì thế cái áp lực mình phải làm tốt trong mọi thứ nó mới bắt đầu sinh ra. Và ngay cả trong relationship cũng thế, tôi sẽ cảm thấy là không một ai Tốt bằng bố bác. đủ tốt bằng bố. Damn. Thực sự ấy. Nhưng mà cái tôi băn khoăn là cái complex thì nó sẽ là như nào, vì tức là như bác muốn trở thành bố bác. Nhưng khi tìm partner thì bác cũng muốn một partner giống như bố. giống như bố bác. What the fuck? The fuck? Daddy issue. Thế nên tôi không có một cái mối quan hệ nào bền vững cả. Bởi vì tôi sẽ luôn compete, cảm giác là mình sẽ luôn compete với chính những người partner của mình. Mà một dạng daddy show mà rất ít người nói đến. Đúng rồi, siêu ít luôn, Rất siêu hiếm. Lúc đầu tôi có biết nó là daddy issue đâu. Tôi đã nghĩ là kiểu đâu, tao thân với bố mà, tao có deep bond với bố mà. Đấy, kiểu connection các thứ này kia thì đâu gọi là daddy issue. Vẫn là daddy issue. Bác có praise king không? Praise king ý là kiểu muốn ai đấy sẽ kiểu có. Good girl. You are a good girl. Trời ơi, có. Thế tôi có thể tưởng tượng cái complex của bác, tại vì mẹ mày đéo đủ tốt để mày praise tao. Đúng rồi. Nhưng tao vẫn long for Đúng cái đấy. rồi. Chính xác bác ạ, chính là như thế đây. Mẹ mãi đến gần đây tôi mới vỡ ra được cái đấy nha. Bởi vì kiểu suốt thời gian trước mình cứ bảo tại sao mình không bao giờ kiểu cảm thấy thoải mái được trong một mối quan hệ nhỉ? Không bao giờ thấy mãn nguyện. Đúng rồi. Mà đấy, tôi tìm những cái người partner giống bố tôi, nhưng xong tôi cũng critic họ là đấy, mày vẫn đéo bằng được bố tao. Đã có ai praise bác chưa? Trong cái dynamic sensitive. Cũng có đấy, nhưng mà tại vì họ praise tôi, nhưng mà tôi lại critic họ là họ chưa đủ tốt để họ praise tôi. Thế nhưng mà trong cái dynamic chỉ về sexual thôi thì nó sẽ dễ để nhận được cái praise đấy hơn là intimate, là kiểu tình cảm. Thì trong cái dynamic sexual thì bác có tôi luôn luôn sẽ cố gắng là làm tốt nhất mọi thứ trong cái bedroom. Okay. Và tôi sẽ rất chủ động nha, tức là kiểu đấy, tao sẽ là cái người đấy chứng minh cho mày thấy. Lần nào tôi cũng cảm giác như mình đang bước vào một bài thi. Đúng rồi, đấy, tao phải prove myself là đấy, tao kiểu kỹ năng các thứ này kia. Từ khi còn kiểu mới bắt đầu gọi là sexual awakening là tôi đã tìm hiểu rất kỹ, kiểu cái áp lực research. Đúng rồi, mình chuẩn bị cho việc mất trinh. Chuẩn luôn. Ngay kể cả trong lần kiểu mất trinh của tôi đấy, first time tôi đã như thế rồi, tôi đã gọi là kiểu for real. Tại vì cái lúc mà mình have sex nó sẽ là một cái lúc mà mình bị expose vãi cả lồn. Thế nên là mình phải mình không được để lộ cái sự lúng túng và lóng ngóng của mình đấy, mình phải kiểu làm mọi thứ một cách rất thuần thục đấy. Thế đây là đi về tốc độ chung của Asian Kid à? Mãi về sau mới nhận ra ấy, lúc đấy không biết gì đâu ấy. Thế lúc đấy chỉ cứ thế mà kiểu ôi mình phải được công nhận là đấy, kiểu mình giỏi, mình phải được công nhận là mình thuần thục, overachieving, nhưng mà lại không phải là academic mà là sexually. Dù tao muốn mày praise tao nhưng tao không muốn mày praise bằng mồm. Đúng. Tao muốn mày phải stun. Đúng. Bằng cái reaction. Thực sự đúng. Tôi sẽ chú ý lắm, tức một là lời khen sáo rỗng thì không được tính là khen bác ạ. Thế nên là nó phải deeper than that. Nhưng mình phải sense được cái lời khen. Đúng. Không mình đéo tin đâu. Đúng rồi. Vì mẹ từng cái cử chỉ, từng cái dùng mình, từng cái tiếng động. People pleaser. True. Yes. Cái này hợp lý nhá, tại vì mình có trust issue. Đúng. Nên thằng nào khen bằng mồm nó sẽ không. Đúng. Mình không tin. Yes. Mình thấy là mẹ nó, thằng này nó đéo có ý thực sự khen mình đâu. Nhưng mà mày react là mày kiểu trong cái lúc đúng mày rồi, naked như thế, mày trơ trọi như thế và mày khen tao. Nó là cái raw nhất. Yes. Thế nên mình mới muốn kiểu
dominate và kiểu đi mẹ tao phải prove myself và đấy này kia. Tại vì đấy là cái nơi mà mình có được cái honest reaction mà. Tôi đang nghĩ xem là cái này nó sẽ liên quan đến cái phần gì, tại sao mình lại không tin được word mà mình chỉ tin môn. Tôi đang nghĩ có khi nào mình kiểu cả tuổi thơ bị bullshitting không ấy. Yeah, cả cũng khoảng đúng. thời đi học bị bullshitting không, một dạng Đúng. kiểu bully theo kiểu cái môi trường của mình là như thế mà. Là mình phát triển trong cái sự bullshit bully, đấy. Mà đấy phải bully mình phải bị bully lúc nào cũng là criticize ấy, lúc nào cũng sẽ là thì mẹ constantly là mày chưa đủ tốt ở chỗ nào, và kiểu có điểm nào của mày chưa hoàn thiện, thậm chí kiểu body shaming rồi là các thứ nó cũng đến, nó cũng tất cả đều là trong cái package đấy, nó là full package ấy. full of critics ấy. Từ đấy tất cả mọi nơi body shaming rồi personality thì mẹ nếu too much too little rồi là đấy kiểu academic đấy mẹ đêm mình đang mẹ expand từ family dynamic lên đến social dynamic của mình. People pleaser. True. Exception. Mà xong đấy chính là cái people pleaser đấy, nó là một cái rất điển hình của daddy issues. Thế nên tôi mới tự hỏi là sao lại thế nhỉ? Tại sao mình lại có cái biểu hiện đấy trong khi mình đâu có daddy issue đâu? Mình chỉ là another end of the spectrum bác ạ. Đúng rồi. Mãi về sau tôi mới phát hiện ra nó có cả một cái spectrum. Miễn là mình có bố thì mình sẽ có daddy issue. Trông bác cũng khác cơ ấy. Khác mà, thì phải khác vãi lồn. Trước khi bắt đầu ngồi xem là tôi đã nghĩ ngay là mình sẽ cảm thấy lạ lẫm vãi cứt khi mà nhìn vào cái hình ảnh của mình trong này. Nhìn mình trong này rất là neutral ấy. Xong mình bây giờ kiểu rất là extreme, really contrast luôn ấy. Mà xong cái việc hình thành intimacy thì nó lại là trở ngại theo kiểu khác. Đấy là mình sẽ luôn luôn kiểu critic người ta quá. Thế nên là chỉ cần là một cái nhỏ nhặt mà mình cảm thấy là người ta không compete được với cái hình tượng, hình mẫu, cái tượng đài mà mình đã đặt ra, mình sẽ bị ích và mình sẽ kiểu ngay lập tức lose interest. Tôi nghĩ cái này nó xuất phát từ việc mình judge bản thân mình trước. Vì mình muốn cái standard đấy mà mình không đạt được, nên mình sẽ judge mình, là mình judge từ trong ra ngoài, mình judge con mẹ tất cả mọi người khác. Nên nó rất là judgy, vì mình không bao giờ mình có thể đạt được đến cái, tôi cảm giác là đấy là một cái thứ mà mình vẽ trong đầu nó quá surreal ấy. Đúng, thế nên là cảm giác khi mà mình bước vào reality nó sẽ là nhìn đâu cũng thấy sạm. Và khi chỉ cần nhìn đến một hạt sạm thôi là mình ngay lập tức mình kiểu pull away và mình kiểu distant ngay. Cái đấy nó có đến từ xích mích giữa cá nhân bác và bố bác. Thay vì nó là sạn thì có thể nó là một cái rejection nào đấy mà ngay trong mối quan hệ bonding giữa mình và bố có. Thật ra thì bố tôi cũng là một cái người siêu critical. Thế nên là well, phải lý do mình mới có praise king đúng không? Lý do mà mình mới cần được công nhận đúng không? Vì mình không được công nhận. Kiểu cảm giác mình không bao giờ good enough ấy. Thế nên là mình mới luôn luôn cố gắng gọi là đặt áp lực cho bản thân là tao phải xuất sắc, tao phải xuất chúng. Đấy, và bác biết cái câu chuyện mà bố tôi đặt tôi ngồi xuống để giải thích cho tôi về cái ý nghĩa của từ xuất chúng không? Bố tôi bảo là đấy, xuất chúng là bước ra ngoài đám đông. Nhưng mà bước ra ngoài đám đông nó sẽ có rất nhiều kiểu bước ra ngoài đám đông. Ví dụ giữa một đàn cua đang bò ngang mà có một con bò dọc, nhiều người sẽ nghĩ là nó kiểu thinking outside the box, rồi kiểu nó phá cách, nó vượt trội lên khỏi đám đông. Nhưng mà không, chắc gì nó đã như thế, biết đâu nó chỉ là một con cua say rượu và nó đéo nhớ cách đi như thế nào. Tôi đã kiểu xong bố tôi giải thích xong cái câu chuyện đấy, bố tôi quay ra nhìn tôi kiểu, con có chắc là con không phải một con cua đang say rượu không? Still nó vẫn là exceptional á. Phá kỷ lục Guinness của những loài cua.
Ôi bác biết cái lúc mà tôi bảo với bố tôi là tôi sẽ theo nghệ thuật ấy, bố tôi phản ứng thế nào? Bố tôi hỏi là thế mày có thể trở thành số 1 được với nghệ thuật không? Vâng, tham vọng luôn đấy. Yep. Tức là phải là khi mà mày quyết định enter một cái field như thế, mày phải trở thành số 1 được. Nếu không thì mày là số 2, không ai biết đến mày là ai, không ai gọi là công nhận cái giá trị của mày. Đấy, thế tôi ở thời điểm đấy nó kiểu bùm, kiểu nó mẹ như kiểu là một cái phong ấn, nó kiểu ấn vào đấy, kiểu mày phải vì yeah, đúng rồi. Đến level đấy thì mày mới xứng đáng làm con gái tao. Mà không phải chỉ bây giờ mới thế nhá, mà trước đây là cũng luôn luôn như thế. Nhưng mà trước đây thì nó sẽ kiểu luồn lách hơn, nó như kiểu một cái dòng chảy ấy, nó kiểu là kiểu những cái cách bố tôi thể hiện. Chứ nó không phải là kiểu bố tôi sẽ kiểu đột thẳng vào như thế. Nhưng mà đến bây giờ cảm giác như kiểu là đấy, khi mà tôi bắt đầu quyết liệt hơn thì bố tôi cũng sẽ quyết liệt hơn ấy. Đấy, tức là nó cộng hưởng cho nhau. Tôi nghĩ là nó không còn là thuần về mặt ý chí nữa. Nó bị kiểu driven bởi rất nhiều những cái lo âu và những cái sợ hãi khác. Nó kiểu càng ngày nó càng complex hơn. Đấy. Con nghĩ là cái này nó đã thực sự tốt đến đâu và kiểu nó còn có thể tốt hơn nữa không? Đấy, là tôi sẽ lại kiểu đềm kiểu mình chưa là ai cả, mình chưa là cái gì cả, xong bắt đầu lại kiểu và đấy, bản thân Classic Asian parent. Yep, typical là những cái bậc phụ huynh châu Á là đấy không bao giờ hài lòng. Đúng rồi, không bao giờ hài lòng. Tôi tò mò là ví dụ như bác analyze bố bác như thế và bác có một cái conflict nhất định với mẹ vì idolize bố thì cái perception của bác về man and woman in general, tức là về giới, về gender nó như thế nào khi mà bác lớn lên? Khá là thú vị đấy. Tại vì nó như kiểu là một cái mirror, là kiểu ngược lại ấy. Ví dụ nhá, tôi conflict với mẹ và idolize bố, thì đến lúc mà tôi gặp đàn ông kiểu men in general, tôi sẽ có một cái sự kiểu rất là critical và tôi sẽ gọi là đánh giá thấp toàn bộ đàn ông ở bên ngoài kia, ngoài bố tôi. Còn với mẹ thì tôi lại luôn rất là kiểu praise những cái người phụ nữ xung quanh mình, bởi vì tôi có conflict với mẹ. Thế nên là tôi cảm giác là mình nhìn những cái người phụ nữ ở bên ngoài kia và mình thấy là wow, họ là thứ mình thiếu. Cái này tôi không chắc đâu nhá. Cái này tôi cũng đang thấy cấn cấn nha. Tôi thấy là tôi nhìn cả trai cả gái tôi đều critic như nhau. Tôi nhìn gái tôi cũng critic ấy, chứ không hẳn là ấy đâu. Thật ra là với phụ nữ thì tôi sẽ có một cái sự mềm mỏng hơn về việc là đấy, kiểu nếu như mà họ cho tôi attention và kiểu những cái sự gọi là cảm giác nurturing người này kia thì tôi sẽ dễ fall. Tôi sẽ rất dễ là kiểu falling for a woman, nhưng mà tôi vẫn sẽ critical họ qua thời gian ấy, nó vẫn sẽ là kiểu một cái process ấy. Và nếu như mà kiểu để mà nói thì đúng là các mối quan hệ với phụ nữ của tôi nó sẽ dài hơn so với đàn ông. Nhưng mà nó cũng không phải là dài hẳn ấy, tức là nó cũng vẫn sẽ short term ấy. Tôi nghĩ đúng nhất sẽ là bác ít đề phòng phụ nữ, chứ không phải là bác không judge. Đúng. Và bác không đề phòng người ta nhiều bằng bác đề phòng đàn ông. Tôi siêu cảnh giác với đàn ông ấy, kiểu thì mẹ siêu trust issue với đàn ông ấy. Còn với phụ nữ thì ít hơn, tại vì tôi biết là đấy, những cái emotional explosion của họ là sẽ trong cái range như thế nào. Tôi nghĩ là bản thân mình là phụ nữ. Yeah, đúng. Biologically mình đã lập trình như thế rồi. Đấy. Tao mà đã hiểu tao real, đúng rồi. Thì tôi không chấp nhận được cái phần feminine của bản thân. Đấy, thế nên tôi mới đang kiểu struggle, bởi vì nếu mà nói là kiểu gender attraction thì tôi sẽ kiểu tôi rất thích phụ nữ ấy, nhưng mà cho đến khi mà tôi thực sự tiếp xúc với họ thì nó sẽ có rất nhiều những cái thứ mà kiểu bên trong tôi nó đang kêu gào phản đối, bởi vì đấy mình cũng sợ femininity mà. Nhưng mà tôi vẫn thèm ấy,
tôi vẫn kiểu khao khát muốn có được một cái người phụ nữ mà làm cho mình cảm thấy thoải mái với cái femininity của mình. Yes. Đấy, rất là khó ha. Rất khó, thế nên tôi mới kiểu bác nghĩ là người phụ nữ như thế nào để khiến nó thoải mái với cái femininity? Nói ra sẽ hơi buồn cười nhưng mà giống tôi á, không phải là giống về kiểu hoàn toàn, mà nó sẽ có rất nhiều những cái xu hướng giống tôi. Ví dụ như là nếu mà để nói là một cái người hoàn toàn opposite của tôi, tức là một cái người hoàn toàn embrace femininity, một cái cô gái rất nữ tính, rất bánh bèo, thì tôi sẽ kiểu no, kiểu ngay lập tức tôi kiểu không, mẹ tao không thể, đấy, too much. Đúng. Nhưng mà đấy, tôi muốn một bạn tomboy nhưng mà bạn ấy vẫn thoải mái với cái sự nữ tính của bạn ấy. Yes. Đấy, nếu mà để mà nói thì tôi nghĩ đấy sẽ là một cái perfect balance. Chẳng hạn, đấy, vẫn fem nhưng vẫn thom được. Đúng. Yes. Hoặc là một người đàn ông nhưng mà vẫn có sự nữ tính trong đấy, kiểu femboy. Chắc là gender nó cũng chỉ là một cái term thôi, quan trọng là con người, quan trọng là personality. Tức là tôi muốn một cái người nó vừa có cả nam tính vừa có cả nữ tính, và hai cái phần đấy nếu như mà nó có thể kiểu tương đối balance với nhau thì sẽ là kiểu. Nhưng mà nhá, cái nam tính và nữ tính nó cũng mang tính cá Nó nhân rất đúng nhiều. rồi, Với bác như thế nó nào rất là trừu nam tượng. tính, thế nào là nữ tính? Actually, đây là một câu hỏi khó. Agree. Chính bản thân tôi cũng đang hoang mang về cái điều đấy bác ạ. Tôi cũng đang đéo hiểu thế nào là nam tính, thế nào là nữ tính. Tại như tôi thì tôi assume là nó sẽ gắn liền với mother figure và father figure. Với mình nữ tính nó sẽ là mother figure, những cái thứ mà mother figure của mình có, những characteristic mà mother figure của mình có, và nam tính là những characteristic mà father figure của mình có. Thế nào nhỉ? Tôi nghĩ là để mà nói một cái trait với tôi nó khá là nữ tính thì đấy là biết làm đẹp. Kiểu, đúng rồi, đấy, kiểu mình nói thật là mẹ tôi thì cũng không phải là biết làm đẹp lắm đâu, mẹ tôi là rất xuề xòa, nhưng mà bố tôi lại siêu điệu, rất là kiểu kỹ trong cái việc áo quần, tóc tai, rồi là phong cách kiểu personal style như thế nào. Mẹ tôi kiểu có thể ra đường mặc đồ ngủ kiểu rất là đầu tóc kiểu bú rù đấy thì là kiểu đấy ghép vào với nhau ấy nhỉ. Đấy, và kiểu cái việc mà mẹ tôi xuề xòa nhưng mà tôi lại vẫn thấy cái việc biết làm đẹp nó là sự nữ tính. Tôi cũng thấy rất là khó hiểu. Nhưng mà kiểu đấy, chăm chút cho bản thân đấy, kiểu những cái thứ nhỏ nhặt, ví dụ như là kiểu móng tay móng chân gọn gàng sạch sẽ, xong rồi tóc tai kiểu phù hợp với gương mặt, rồi là đấy kiểu mọi thứ những có taste, đúng vậy. Và cái taste rất là rõ thì càng tốt, càng là kiểu đấy distinct thì nó càng ấn tượng. Và nữ tính với tôi đôi khi còn là cái sự bộc lộ về màu sắc nữa, bằng một cách nào đấy. Cái này tôi cũng chưa lý giải được nha. Tức là monotone với tôi nó cảm giác rất là nam tính, còn kiểu colorful nó sẽ rất nữ tính. Expressive à? Đấy. Expressive, sao expressive? Yeah. Somehow. Đấy. Tự ác khiến tôi cũng tự questioning lại bản thân tôi nào là nữ tính nữa này. Tôi thề cái lúc mà kiểu nghĩ đến điều đấy tôi đã kiểu nhưng shit, mà trả được câu hỏi này thì mình sẽ figure rất nhiều thứ bên trong mình. Đúng. Nó sẽ nói rất nhiều về bản thân mình. Về bác nam tính sẽ là gì? Ví dụ. Tôi nghĩ là cái khái niệm nam tính của mình nó cũng rất là trừu tượng. Ví dụ như tôi có nói là monotone và colorful, tức là expressive và kiểu bình thường, thì nó sẽ cũng như thế, cũng là những cái khái niệm rất là trừu tượng. Nhưng mà đấy, một người mà họ dreamy, họ kiểu mơ mộng đấy, họ kiểu không ngại cái việc mà đấy có những cái gọi là thế nào nhỉ, kiểu những cái sự bay bổng, thì một người thực tế sẽ có nhiều sự nam tính, kiểu practical, và kiểu phần nào đấy stoic, quyết đoán, hơi độc đoán.
Tao muốn nó là như thế này, nó phải là như thế. Nghe bắt đầu ra rồi đấy, ra màu nam tính rồi. Nó cũng là kiểu những cái thứ mà mình được xã hội xung quanh ấy. Nhưng mà nó cũng có rất là Asian man, an Asian woman. Nói thật với bác là đúng là với tôi nam tính nó sẽ phải có tí mùi gia trưởng ấy. Yes, that's why bác thích đàn ông nữ tính. Đúng vậy. Nó make sense vì mình vẫn là dù gì mình không thoát ra được khỏi cái social construct. Nhưng mà nếu như mà một người phụ nữ mà có một chút gia trưởng trong đấy tôi lại thấy rất hấp dẫn nha. Đấy. Vì cái gia trưởng phụ nữ nó sẽ khác. Đúng rồi. Tại vì nó cũng lại một lần nữa dựa vào những cái social construct từ trước đến giờ nữa, thế nên là nhiều khi cái sự gia trưởng ở đàn ông nó sẽ bị thiên về cái xu hướng toxic nhiều hơn. Còn ở phụ nữ thì họ sẽ kiểu có những cái bộc lộ khác, những cái biểu hiện khác. Đấy, nhưng mà đấy, một người quyết đoán này, đấy, và một người kiên định, tức là không dễ bị tác động bởi người khác, không dễ bị tác động bởi những cái thứ xung quanh, nó chỉ là từ những cái cảm giác của mình thôi. Đấy, ví dụ như kiểu một người phụ nữ đến kiểu đi hẹn hò với tôi, thường tôi sẽ là người giành lái xe. Nhưng nếu người ta giành lái xe được từ tôi ấy thì tôi sẽ thấy kiểu oh wow, kiểu ok, kiểu cool, yes. Tôi nghĩ cái daddy issue với hội màu tím ở giữa ấy nó sẽ rất khác với cả cái classical daddy issue của mà hay bị kiểu womanize. Tôi cũng không, tôi thấy mình khá là khó relate với cả cái daddy issue của mặc dù mình vẫn có cái trait là people pleaser, đúng, man pleasing, somehow vẫn có một cái trait đấy, vẫn có, nhưng mà mình vẫn cảm thấy nó không đúng với mình ấy, nó không khớp được với mình ấy. Cách của mình thể hiện nó vẫn rất là đúng rồi. Tại vì như gái 100% thẳng đi, thì người sẽ chỉ muốn có được cái acceptance, cái care khi mà ta có daddy issue, nghĩa là ta muốn một cái figure mà có thể để tao please được. Nhưng mình là không chỉ please mà mình còn có cả competitive trong đấy. Đúng, mình còn có một cái sự muốn trở thành, không chỉ là muốn có được mà còn là muốn trở thành. Nó khá là khác. True. Ngoài ra thì tôi cũng có một cái hai cái representation giữa nam tính và nữ tính. Nữ tính là meo meo, là con mèo, còn nam tính là go go, con chó. Với tôi là ngược lại đấy. Thế hả? Với tôi nữ tính là go go và nam tính là meo meo. Thế hả? Tại vì based on mother figure và father figure thì mẹ thì giống con chó hơn. Bố tôi không giống con mèo lắm, bố tôi sẽ giống một người thích nuôi chó. Nên đối với tôi thì phụ nữ kiểu phụ nữ sẽ cái kiểu phụ nữ thẳng, cái kiểu classic oriental woman, nó sẽ kiểu muốn please chồng, làm tất cả mọi thứ cho chồng, nhưng vẫn inferior với chồng, rồi có thể làm tất cả mọi thứ trong nhà nhưng vẫn inferior với chồng. Nhưng đối với tôi thì chó giống feminine hơn, femininity hơn. Thực ra trong gia đình của tôi cũng có cái dynamic đấy, tức là mẹ tôi cũng là cái người kiểu hậu phương vững chắc để mà gọi là support cho bố tôi, nhưng mà somehow thì tôi lại thấy là kiểu con mèo ấy, nó có cái sự independent của nó, nó có cái sự gọi là kiểu tao muốn làm gì thì tao sẽ làm, thì cái đấy nó lại mang cái nét tính cách của mẹ tôi nhiều hơn. Còn đấy, kiểu bố tôi thì sẽ là kiểu đấy, nếu mà ra ngoài thì bố tôi sẽ kiểu gầm gừ đấy, sẽ kiểu gọi là bảo vệ được cho cái gia đình của mình, và kiểu cảm giác kiểu giống một con chó canh gác ấy. Và nó kiểu cũng sẽ kiểu luôn luôn muốn lên tiếng ấy, tức là đấy, bố tôi sẽ luôn là cái kiểu người là tao sẽ là người có tiếng nói. Còn đấy, kiểu con mèo nó chỉ lên tiếng khi mà nó muốn thôi, còn đây là kiểu con chó lúc nào nó cũng sẽ sủa ấy. Nghe hơi láo nhưng mà đấy, tôi thì vẫn thế thì tôi vẫn thấy giống mẹ tôi. Mẹ tôi hầu như gánh tất cả mọi thứ trong nhà đấy. Nhưng mà về nhà thì vẫn phải theo chủ. Thế nên là I don't know, chính vì cái dynamic là tôi không muốn giống chó. Nhưng tôi grow up tôi muốn là một con mèo, tôi không muốn là một con chó. Tôi cũng grow up muốn là một con mèo, nhưng mà đấy nó kiểu như mày cứ bắt chéo như thế này. là complicated. Bác thấy không, kể cả tôi và bác đều có daddy issue, nhưng mà
nó rất khác cái nhau luôn recipe đấy. nó vẫn rất là khác nhau. Thì kiểu vậy, đúng là càng đi sâu vào những cái diễn biến tâm lý của một con người nó càng mẹ phức tạp như một cái mê cung ấy. Và mẹ đéo một ai có một cái bản đồ chỉ dẫn cả. Thế nên là mình cứ kiểu đi xong rồi đi vào ngõ cụt, xong lại kiểu never mind, lại phải quay lại xong rồi kiểu tìm đường khác ấy. Nhưng mà đã từng trong cái dynamic nào mà bác thấy bác giống bố bác trong cái dynamic intimate nào đấy mà bác thấy là bác đóng vai một người giống bố bác chưa? Có. Thế là trong mọi dynamic, trong mọi intimate dynamic tôi đều thấy là mình kiểu càng ngày càng giống y hệt ông bố mình ý. Có thể là trước đây cũng giống nhưng mà bây giờ tôi nhận thức rõ hơn. Đấy. Nhưng mà kiểu nó luôn luôn là như thế. Tức là mình sẽ luôn luôn muốn là cái người dẫn dắt. Nhưng mà thực chất là mình sẽ kiểu cái ham muốn của mình là mình muốn cái người partner của mình họ dần dần họ dắt được mình. Bố tôi bây giờ y hệt thế các bạn. Tức là đấy, bây giờ bố tôi sau khi mà bước vào giai đoạn hưu trí rồi là mẹ tôi lại trở thành cái người dominant ở trong nhà ấy. Đấy, tức là đấy, mẹ tôi sẽ kiểu dẫn dắt bố tôi, ví dụ là đấy hôm nay anh ăn gì, hôm nay anh kiểu làm những cái thứ gì đấy, xong bố tôi sẽ kiểu bắt đầu lùi về sau nhiều hơn. Nhưng mà trước đây là hoàn toàn là bố tôi sẽ kiểu dắt ấy. Interesting. Yeah. Bản thân cái dynamic trong nhà tôi nó cũng đã phức tạp rồi, thế nên là kiểu tôi tiếp nhận tất cả những cái thứ đấy và tôi cũng tự conflict với chính mình ấy. Tôi cũng nghĩ là không cái dynamic nào nó sẽ fix đâu ấy. Kể cả dom hay là sub thì nó vẫn luôn có cái theo phase ấy. Đúng rồi. Theo phase. Trong một mối quan hệ mà có thể đi được lâu với nhau là nó phải đấy. Vì không một ai có thể đúng rồi dom mãi, không ai có thể kiểu sub mãi được. Ví dụ như là bố tôi sẽ luôn để mẹ tôi là cái người discipline, nhưng mà bố tôi là cái người dẫn dắt. Đấy, kiểu nó sẽ kiểu rất là khó nói, khó xác định ấy. Nhưng mà bác sẽ luôn nghĩ em đầu là bác muốn trở thành bố, không phải muốn trở thành mẹ đúng không? Đúng. Yes. Mặc dù vẫn sẽ có những cái tính cách, những cái trait của mẹ tôi mà tôi rất muốn có được. Nhưng mà kiểu tôi vẫn nghĩ là overall thì mình vẫn gọi là hướng đến cái hình ảnh của bố mình ấy, hướng đến cái hình tượng của bố mình ấy. Tôi thì complex hơn một tí. Là tôi từng muốn trở thành bố. Cho đến một điểm tôi không muốn trở thành cả hai. Đúng, tôi muốn kiểu vượt ra ngoài khỏi cái realm đấy. To be honest thì tôi cũng thế. Mặc dù vẫn kiểu chưa gạt bỏ được hoàn toàn cái lẩn khuất gọi là ám ảnh, nhưng mà vẫn có cái ham muốn đấy. Nhưng mà thực chất thì trước tôi nghĩ là cố đến mấy mình cũng đéo thể thoát ra được khỏi đúng rồi cái đấy đâu ấy, vì dù gì nó là inheritance, nó là huyết thống, nó là tôi cũng đã vỡ ra được cái đấy rồi. Nó là cả quá trình nurturing. Nhưng mình sẽ không bao giờ mình có thể thoát ra được khỏi hai cái shadow đấy. Nhưng mà trong Mother Fucking House thì mình cũng sẽ thành một cái thứ khác. Đúng, mình cũng sẽ không thể giống được như y hệt như thế. Cũng bằng một cách nào đấy mà tôi cũng tự nhận thấy là càng lớn mình càng pha trộn nhiều những cái nét của mẹ ấy. Đấy, mình không thể deny đấy, mình không deny được nữa ấy. Đấy, và thế là kiểu mình mà nhá, đến bây giờ tôi vẫn còn cảm thấy awkward khi thừa nhận những cái điều đấy ấy. Tôi vẫn còn cảm thấy kiểu kiểu thật à, kiểu cringe đấy, kiểu không nhưng mà cũng khó tránh, cũng khó mà deny được nó. Tôi đã từng khủng hoảng lớn ấy, tức là kiểu tôi actually break down khi mà tôi nhận ra là từ trước đến giờ mình vẫn bị ảnh hưởng từ hai người họ, chứ mình vẫn kiểu không phải là một cá thể riêng của mình như mình tưởng. Đấy. Yes, cái đấy tôi rất hiểu. Đấy. Đấy, sẽ có những cái mà mình có từ cả hai người và kiểu với những cái representation khác nhau, những cái biểu hiện khác nhau. Mà cái việc mình nhận ra điều đấy nó đúng là một cái tough pill to swallow. Dã man. Tôi nhận ra là ngay đến chính cái ham muốn đào bới của mình nó cũng đến từ cái inheritance của mình. Tôi không có ạ. Thế à? Tôi không biết, là tôi cũng thấy là mình rất là khác bố mẹ tôi. Tôi luôn cảm giác là rất là khó để relate. Nên cái cú sốc của tôi khi mà tôi thấy là tôi có những điểm mà tôi không thể nào chối cãi được tôi giống. Tôi rơi vào depression. Vì chưa bao giờ tôi có thể tôi chưa bao giờ tôi cảm giác relate được với bố mẹ tôi. Cho đến khi mà tôi phải chấp nhận là
dù có khác đến mấy, có những cái điểm mình không thể nào chối cãi được. Kiểu what the fuck. Tôi lại hơi khác một chút. Tôi luôn luôn nghĩ là mình rất giống, nhưng xong tôi sẽ bị một cái là càng giống thì tao càng phải cố để tao khác đi khỏi hai người đấy. Nhưng xong đến lúc mà tôi nhận ra là mình đéo thể khác đi được thì tôi lại rơi vào khủng hoảng đấy, và tôi kiểu thực sự là oh no, kiểu crash đấy, là kiểu coi như là bao nhiêu công sức của tao đổ sông đổ bể, đéo được cái tích sự gì đấy, đéo có một cái nghĩa lý gì. cũng cũng là một cái thú vị khi mà mình đào bới, nhưng mà để mà đến được cái mức mà mình thấy nó thú vị là mình cũng phải trải qua rất nhiều những cái đổ vỡ. Mình kiểu bị bệnh depression mà mình đã đặt cái level acceptance khá là cao rồi nha. Đấy phải ghi nhận. Cái đấy phải ghi nhận, đúng rồi đấy. Còn mẹ, nếu mà đang gọi là ngồi nói về cái chủ đề này lúc mà tôi khoảng 19-20 ấy, nó sẽ là một con người hoàn toàn khác ngồi đây và nói chuyện ấy. Chỉ cần tôi cùng 1 năm trước rồi các bạn. Đấy đúng tôi vậy. vẫn còn đang đúng phải đéo nói gì đâu xa mà mẹ vừa mới năm ngoái thôi, mình vẫn đang đéo chấp nhận được. Vẫn còn mẹ sụt trên xuống. May mà cũng kiểu mẹ có cái nhận thức là mình đã thay đổi. Yes. Như trước đây tôi sẽ defensive lắm, tôi sẽ kiểu mẹ cái gì cơ? Mày bảo tao giống ai? Tao không giống ai cả. Trigger ngay lập tức ấy, là dễ hình đạch luôn đấy. Thế nhưng mà cũng hay là trong một khoảng thời gian mình nhìn lại thôi và mình đã thấy kiểu oh wow. Tôi mặc dù lúc đầu, thời gian đầu tôi không ý thức được là mình đang tìm kiếm điều gì hay là mình đang cố chứng minh điều gì, nhưng mà tôi vẫn cứ kiểu không thể dừng lại được ấy, không thể dừng đào bới được ấy. Và tôi cứ thế tôi kiểu trải qua rất nhiều kiểu vô số những cái failed relationships và kiểu các thứ, thì tôi mới bắt đầu tôi dần dần tôi chậm lại và tôi kiểu suy ngẫm được ra ấy. Nhưng mà mẹ, để mà nói là đã gọi là tiếp xúc và kiểu cố gắng có tạo connection với bao nhiêu người thì nó là endless ấy, nó kiểu siêu nhiều, đến bây giờ tôi lost count luôn rồi. Tôi không biết là mình đã kiểu quen biết và kiểu gọi là tìm hiểu bao nhiêu người thì tôi mới kiểu đến được cái thời điểm này ấy. Mà nhưng mà kể cả bây giờ mình cố nghĩ lại, tôi vẫn thấy nó sẽ có một cái móc nối rất là xuyên suốt, rất là xuyên suốt. Nhưng mà qua mỗi cái móc nối mình sẽ thấy mình grow hơn rất là nhiều. Long journey chứ. nó vẫn ongoing. Tôi theo bảo là đi về đéo bao giờ là hết. Càng tiếp xúc càng gọi là va chạm nhiều, nó lại càng mở rộng thêm những cái ngã rẽ, những cái dễ loằng ngoằng. Thấy cái đỉnh nhất của mình là mình chịu experience các bạn. Nghĩa là mình rất thích cái chuyện trải nghiệm đấy ấy. Tôi bảo mà không phải ai cũng như thế đâu bác ạ. Không phải ai cũng thích điều đấy đâu ấy. Nên là ít nhiều thì nói thì kinh nghiệm mình có rất nhiều trải nghiệm. True. Chắc chắn là không thiếu đấy, chắc chắn là không thiếu trải nghiệm nữa. Nên là mình mới làm cái YouTube channel này.